Mến chào các bạn. Ở phần trước, mình có chia sẻ về thu nhập thụ động và lý do bạn bắt buộc là phải có ít nhất một nguồn thu nhập thụ động. Bạn nào chưa xem thì có thể bấm vào cái link bên trên hoặc là vào kênh của một video để xem lại ha. Còn video này mình sẽ nói về cái nguồn thu nhập thụ động đầu tiên là Affiliate Marketing, hay còn gọi là tiếp thị liên kết. Thực ra nếu bạn có tìm hiểu về thu nhập thụ động thì sẽ biết rằng có rất là nhiều nguồn thu cũng như là cách để tạo ra cái thu nhập thụ động. Tuy nhiên, lý do mà mình chọn nói về tiếp thị liên kết là vì nó không chỉ phổ biến mà còn ở thời đại công nghệ phát triển như hiện nay, các bạn rất là dễ tiếp cận. Chưa kể nó cần rất là ít hoặc là thậm chí là không cần cái vốn để xây dựng, chỉ cần bạn có kiến thức nè, kỹ năng chuyên môn nào đó. Điều quan trọng nhất là thời gian làm việc rất là linh hoạt. Bạn không cần phải từ bỏ công việc hiện tại, đặc biệt là nếu công việc đó đang nuôi sống bạn và gia đình. Hãy cố gắng chăm chỉ sắp xếp thời gian để có thể làm thêm vào lúc nghỉ ngơi. Có một câu nói mà mình rất tâm đắc: việc bạn làm thời gian rảnh sẽ quyết định số phận của bạn. Ok, vào vấn đề chính ha. Định nghĩa đơn giản của tiếp thị liên kết là cái hành động thu lợi nhuận hay là cái tiền hoa hồng từ việc giúp bán cái sản phẩm của người khác mà bạn không thể tạo ra hoặc là không muốn tạo ra. Để mình lấy ví dụ cho bạn dễ hình dung, chắc bạn còn nhớ nhân vật phải đạp xe trong phòng gym để nhận lại oxy từ chủ phòng gym mà mình có đề cập ở video trước đó, tạm gọi nhân vật này là An đi ha. Thì dành cho những bạn chưa xem á, thì mình tóm tắt lại sơ chút xíu ha, là bạn cứ tưởng tượng là cái cô An này á đang ngồi trên một chiếc xe đạp ở phòng gym. Cô ta phải đạp thì mới có oxy để thở, còn không đạp thì tắt thở. Chủ phòng gym dĩ nhiên là muốn An đạp để lấy oxy và chia cho cô ta một ít để thở. Vấn đề đặt ra là An phải tìm cho mình một chiếc xe đạp có thể tự sinh ra oxy mà không cần đạp. Chiếc xe ấy mang tên là thu nhập thụ động mà mình tiếp tục chia sẻ ở video này. Thì cái cô An này á, hiện tại đang làm giáo viên tiểu học. Cô chẳng có cái kỹ năng nào khác ngoài mớ kiến thức chuyên môn về giáo dục mà cô đã tích lũy cả tuổi trẻ của mình. Và ngoại trừ ở trường học á, cô cũng chẳng thể áp dụng được vào những lĩnh vực khác. Nhưng bạn bè của cô lại dạy nhiều môn học khác nhau, trong đó có Tâm, thầy giáo dạy ngoại ngữ. Trong một cái buổi cà phê họp lớp, Tâm có đề cập với An về lớp dạy ngoại ngữ mà Tâm mới mở và muốn tìm học sinh cho cái lớp đó. An biết Tâm là một cái người rất xuất sắc và bản thân cũng muốn giới thiệu người quen cho Tâm vì tin tưởng. Riêng Tâm thì vì đã chứng kiến bạn bè có mở lời giới thiệu giúp nhưng không hiệu quả vì lúc cần là ai cũng bận. Nên lần này Tâm quyết định chơi lớn và nói với An: cứ mỗi một học sinh mà bà giới thiệu và quyết định theo học, tôi sẽ trả cho bà 200.000. Tâm vừa dứt lời, dường như có một tia sét cực mạnh đánh thẳng vào tầng nhận thức sâu thẳm của An. Cô dừng lại khoảng chừng là 2 giây, hai mắt vẫn mở nhưng cô đang ở trạng thái bất tỉnh, không nhận ra những gì đang diễn ra xung quanh hay là tiếng ồn ở quán cà phê. Đến khi Tâm hỏi thì An mới đáp lại: Hay, đúng là chết tiệt mà, đến giờ tôi mới biết, tôi chỉ vừa bất chợt nhận ra việc mình gần như không cần phải làm gì mà cũng có tiền, không cần kỹ năng, không cần bằng đại học, tại sao bây giờ tôi mới nhận ra cái cách này. Tối hôm đó, An về nhà giới thiệu cho Tâm 5 người học viên mới và ngay lập tức Tâm chuyển khoản 1 triệu vào tài khoản của An kèm theo lời cảm ơn. Sau 1 tháng học, những người bạn được giới thiệu của An cũng cảm ơn cô vì đã giới thiệu Tâm tới họ. Kỹ năng ngoại ngữ của họ đã được cải thiện đáng kể. Wow, số tiền 1 triệu này có thể chưa là gì để An thoát ra ngoài cái phòng gym, nhưng bạn thử nghĩ mà xem, cô có được số tiền này mà không cần làm gì ngoài việc giới thiệu người mua tới người bán, hoàn toàn hợp pháp, không cần bằng cấp hay là quá nhiều thời gian, có khi chỉ mất chưa đến 1 tiếng đồng hồ. Kể từ đó, bất kể gặp ai có nhu cầu học ngoại ngữ, dù là trẻ em hay người lớn An đều giới thiệu cho Tâm. Tâm lại vui vẻ đưa tiền cho An kèm theo lời cảm ơn. Học sinh của Tâm lại cảm ơn An và Tâm. Cứ như vậy, trung bình mỗi tháng An giới thiệu cho Tâm 5 học sinh, có tháng 10 người, có tháng 20 người, có tháng cũng chẳng có ai. Nhưng những tháng không có ai khác với ở phòng gym, Tâm cũng chẳng bận tâm, An cũng chẳng bận tâm thiếu oxy. Chẳng có ai bận tâm cả, An cũng chẳng mất công làm gì, tất cả đều thoải mái. Bạn có để ý không? An đã thiết lập cho mình một chiếc bánh xe tự động đầu tiên. Bánh xe quay chậm, nhưng nó là tiền đề và là sự thay đổi về nhận thức của cô mà cô chưa từng được dạy. Cô tự nhủ với bản thân mình cần nhiều bánh xe hơn, và đó chính xác là hướng đi của cô. Cô đã tiếp cận các chủ doanh nghiệp nhỏ, là những người bạn bè của cô. Những ai có nhu cầu giới thiệu khách hàng, bạn bè tới sử dụng sản phẩm, cô lại giới thiệu và được trả một khoản tiền nhỏ, có khi kèm theo là một lời cảm ơn. Thậm chí có lúc cô còn coi cái công việc này như là một công việc toàn thời gian của cô. Có những lúc cô dành hàng giờ đồng hồ chỉ để liên hệ với chủ doanh nghiệp hay khách hàng tiềm năng. Để ý là thấy những lần nào cô vừa làm vừa chơi thì cô kiếm ít hơn, bánh xe cũng quay chậm hơn. Còn những lần nào mà cô thật sự làm cô kiếm được kha khá, bánh xe quay mạnh hơn,
Dĩ nhiên là khi nó quay á, nó trở thành một dạng thu nhập phụ, cho đến khi những nguồn thu nhập phụ này quá nhiều và trở thành một hệ thống á, cô không cần làm mà nó tự động quay, và thậm chí nó có thể trở thành nguồn thu chính của cô thì sao? Biết đâu đây. Một số bạn có thể chê cái nguồn này á, không ổn định, lúc làm thì quay, lúc không làm thì dừng. Mình hoàn toàn phản đối nha. Thật ra chẳng có cái gì ổn định cả. Kể cả việc bạn tự ra ngoài kinh doanh, nó cũng chỉ cho bạn một cái ảo giác ổn định. Đợt dịch bệnh vừa rồi là một cú tát rất là đau đớn cho những ai còn đang nghĩ rằng á, mọi chuyện sẽ vẫn diễn ra tốt đẹp. Quản trị rủi ro là một điều không cần thiết. Hơn hết, mình muốn khẳng định với bạn một điều á, bạn không cần phải trở thành người nổi tiếng để chạy cái bánh xe tiếp thị liên kết. Bất cứ ai cũng có thể làm được như là bạn thấy ở ví dụ của An. Một vài gợi ý khác á, là bạn có thể giới thiệu các khóa học online uy tín, hoặc là bạn nào nghiện mua sắm online trên Shopee á, hay là Lazada á, thì trên các nền tảng đó cũng có chính sách tiếp thị liên kết thông qua AdSense. Lưu ý đặc biệt á, là phải tìm hiểu kỹ các trang tiếp thị uy tín, né các hình thức kiếm tiền tại nhà, yêu cầu mà phải đóng tiền cọc nè, hay là nạp tiền rồi chiêu dụ bạn làm các nhiệm vụ. Đa số là rất dễ dàng, nhưng bạn cũng biết đó, cái gì ngon á thì không tới lượt mình đâu. Hãy biết bảo vệ túi tiền trước khi kiếm tiền nha. Còn đối với những người nổi tiếng á, là YouTuber hay là TikToker, ai cũng sử dụng Affiliate Marketing như là một nguồn thu nhập thụ động. Họ có một lượng fan đủ lớn để đứng ra giới thiệu sản phẩm tới những người này. Lướt nhanh trên TikTok thì các bạn tha hồ mà gặp các video review món ăn nè, quần áo, check-in nhà hàng, resort, vừa được đi chơi, vừa được ăn ngon mặc đẹp, lại còn được trả tiền là có thật đấy. Và mình muốn nhấn mạnh là bạn đừng có ngại giới thiệu, đây hoàn toàn là cách kiếm tiền chính đáng và làm cho tất cả cùng hạnh phúc. Trừ khi sản phẩm bạn giới thiệu không đem lại giá trị gì đến cho người bạn giới thiệu thì đó lại là câu chuyện khác. Nhưng nếu bạn tin vào sản phẩm đó có ích, việc nhận khoản tiền nhỏ từ phía doanh nghiệp chẳng có gì là sai trái cả. Bạn đang giúp cho cả hai và bạn xứng đáng được trả công. Chính bản thân doanh nghiệp cũng không muốn bạn làm không công cho họ. Họ mong ước được trả tiền cho bạn, bởi họ biết nếu không trả tiền cho bạn thì cũng chẳng có lý do gì để bạn dốc hết công sức để giúp họ. Bạn sẽ vừa làm vừa chơi hoặc là quên luôn. Nhưng khi trả tiền cho bạn họ sẽ cảm thấy yên tâm hơn về chất lượng. Họ muốn bạn giàu, bởi bạn càng giàu, họ càng giàu. Đây chính là triết lý win-win trong kinh doanh. Rồi, giờ quyết định là ở bạn. Cuộc đời này cũng là của bạn, nên hãy lựa chọn cho mình một hướng đi. Làm sao khi mà nhìn lại mình không có cảm giác hối tiếc là được. Nếu bạn quan tâm về chủ đề này, hãy cứ comment bên dưới. Mình sẽ tiếp tục giới thiệu thêm các bánh xe thu nhập thụ động nữa cho bạn. Như đã nói ban đầu là càng nhiều bánh xe càng tốt. Chỉ cần bạn muốn thì vũ trụ sẽ đáp lại. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn cảm thấy hay và hữu ích thì đừng ngần ngại đăng ký kênh một video, like và chia sẻ một video. Chỉ một video mà thôi các bạn nhé.